Chúa cùng anh chị em. Và cùng cha. Tin mừng Chúa Giêsu Kitô theo Thánh Marco. Lạy Chúa, vinh danh Chúa. Khi ấy Chúa Giêsu nói rằng: Lúc khởi đầu công trình sáng tạo, Thiên Chúa đã dựng nên con người có nam có nữ. Bởi thế người nam sẽ lìa cha mẹ để gắn bó với vợ mình, và cả hai sẽ nên một thân xác. Như thế họ không còn là hai, nhưng là một thân xác. Vậy sự gì Thiên Chúa đã kết hợp loài người không được phân ly? Đó là lời Chúa. Lạy Chúa Kitô, ngợi khen Chúa. Kính thưa cộng đoàn, nếu như nhìn lại lộ trình tình yêu của đôi bạn trẻ, anh Anton Đỗ Mạnh Hải và chị Anna Sú Tứ Hà hôm nay, thì chúng ta thấy cái lộ trình để mà dẫn đến tình yêu và lời thề mà chút nữa đây anh chị sẽ nắm tay nhau, nói với nhau. Và chính lời thề này làm nên đời sống vợ chồng. Và lộ trình ấy đậm nét của lòng Chúa thương xót. Nếu như Chúa không thương xót, chắc chắn cuộc tình sẽ nhiều nỗi đoạn trường. Thế nhưng mà trong niềm tin và tình yêu, và nhất là lòng Chúa thương xót, chúng ta chỉ có thể nói mạnh dạn như vậy là lòng Chúa thương xót. Để rồi đôi bạn trẻ hôm nay tay trong tay, có cha mẹ đôi bên, có những người thân bạn hữu đến đây để chứng kiến lễ thành hôn. Và điều gì làm nên đời sống của đôi vợ chồng? Thưa, đó chính là lời thề yêu thương mà chút nữa đây đôi bạn trẻ sẽ nắm tay nhau, nói với nhau. Khi thịnh vượng, lúc gian nan, khi yếu đau, lúc mạnh khỏe, để mãi mãi sống bên nhau. Anh cùng em chiến đấu, mãi sống gần nhau, không chia lìa. Mort sola, chỉ có cái chết mới chia lìa được mà thôi. Đó mới là tình yêu. Tình yêu dám hiến thân vì người mình yêu, và tình yêu dám chết vì người mình yêu. Chẳng vậy mà khi nói đến tình yêu là người ta nói đau khổ. Yêu là đau khổ. Nhởn nhơ ở bên ngoài mình tưởng rằng chuyện như đùa, dễ lắm, yêu nhau dễ lắm. Không phải vậy. Yêu là đau khổ. Và chỉ khi nào mình cảm thấy mình bị bầm dập, lúc đó mới là yêu nhau thực sự. Your true love, tình yêu đích thật. Và chúng ta bắt gặp được cái tình yêu ấy khi chúng ta bước vào nhà thờ. Chúng ta nhìn lên cây thánh giá của Chúa, của Chúa Giêsu chịu nạn, chịu chết, chịu đóng đinh trên cây thánh giá. Yêu là chịu đóng đinh vì người mình yêu. Dám không? Dám như vậy thì mới trao gửi cho nhau
lời thề yêu thương. Khi thịnh vượng, lúc gian nan, lúc yếu đau, lúc mạnh khỏe, để mãi mãi bên nhau. Endless love, tình yêu là bất tận, không đổi thay. Yêu nhau tam tứ núi cũng trèo, ngũ lục sông cũng lội, thất bát đèo cũng qua. Tình yêu nó mang yếu tố then chốt quan trọng đó. Và vì vậy cho nên đôi bạn trẻ sẽ trao cho nhau lời thề yêu thương trước bàn thờ Chúa, trước thừa tác viên của hội thánh. Hai người làm chứng, rồi thì cha mẹ đôi bên, mọi người nghe được lời thề yêu thương mà đôi bạn trẻ hôm nay nói với nhau. Chúng ta đến đây chung tâm tình chú lời cầu nguyện để cho đôi bạn trẻ hôm nay khi đã quyết tuyển chọn nhau thì biết ăn đời ở kiếp với nhau. Đặc tính hôn nhân Kitô giáo của những người sống niềm tin đó là gì? Nhất phu nhất phụ, một vợ một chồng, bất khả phân ly. Và mục đích của tình yêu, của hôn nhân gia đình, yêu nhau, giúp đỡ nhau phần hồn phần xác, sinh sản, giáo dục con cái theo luật Chúa Kitô và Hội Thánh. Tôi muốn tranh thủ vài phút này để mà nhắc những điều cơ bản nhất trong đời sống tình nghĩa vợ chồng. Xin Chúa ban muôn phúc lành cho đôi bạn trẻ hôm nay khi quyết tuyển chọn nhau. Khai sinh nơi Thượng Đế, tình yêu thiên thu không tàn úa, khắp thế sẽ vui hân hoan nghe tin xuân về. Tình yêu đến biến đổi phần người, tình yêu đến rắc rêu nụ cười, Chúa giáng thế cho muôn dân trông mong lên trời. Tình yêu mãnh liệt hơn sự chết, sương nóng mãi tình là sương nóng lửa thiêu, nương nô thét gào dù phong ba tuôn trào cũng không dập qua, không dập được tình yêu. Tình yêu dâng cao như ngọn sóng, tình yêu thiếu con tim rực nóng, mắt ngó mắt ta sẽ thấy nghe xôn xao lòng. Tình yêu chiếu sáng cả dặm trần, tình yêu đến giáng sinh một lần, kiếm sông mây mây khai hoa thương sinh vô ngần. Tình yêu mãnh liệt hơn sự chết, sương nóng mãi tình là sương nóng lửa thiêu, nương nô thét gào dù phong ba tuôn trào cũng không dập qua, không dập được tình yêu. Tình yêu lung linh như giọt nắng, tình yêu lau khô bao lệ đắng, cất tiếng hát xua đêm đen hoang mang yên lặng. Tình yêu xóa hết mọi u mờ, tình yêu thắp sáng khi đợi chờ, khắp muôn hương muôn con tim tim yêu tôn thờ. Sự chết, sương nóng mãi tình là sương nóng lửa thiêu.